Thưa các bạn, đây là quốc lộ 60 nối liền Sóc Trăng và Đại Ngãi. Sau khi cầu Đại Ngãi xây dựng xong, các bạn ở Cà Mau, Bạc Liêu và Sóc Trăng đi Sài Gòn phải qua con lộ này. Trước mắt chúng ta là cổng chào chùa Bô Tum Sa Sôm Rông, bà con gọi tắt là chùa Sôm Rông, tọa lạc tại phường 5, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, cặp quốc lộ 60. Chùa được xây dựng từ thế kỷ 18, tức là năm 1785, trải qua 12 đời trụ trì. Ban đầu bằng tre lá, trải qua nhiều lần trùng tu và xây dựng mới nên mới được khang trang như ngày hôm nay. Đường vào chùa cũng rất là xa, dài hàng trăm mét. Các bạn nhìn thấy hai bên đường có hai hàng cây cổ thụ ha, có tuổi đời vài chục năm, thậm chí có cây hàng trăm năm. Hai bên có hàng trăm ngôi tháp để hài cốt của người đã khuất, nhưng mình không có quay cho các bạn xem. Đây có quán nước giữ xe, các bạn đi xe máy có thể gửi đây, hoặc có thể chạy vào bên trong, cũng có chỗ giữ bên trong nữa các bạn. Xe ô tô chạy thẳng vào trong luôn. Trước mắt chúng ta là cái ngôi chánh điện của chùa các bạn. Còn đây là cái ngôi bảo tháp. Cái nét độc đáo của cái ngôi bảo tháp này chính là cái màu sơn đó các bạn. Thay vì màu vàng như truyền thống thì cái tháp này được sơn màu xám, toát lên vẻ hiện đại, uy nghi, cổ kính như kiến trúc bằng đá nguyên khối. Ngôi bảo tháp này thì lấy cái hình tượng núi Tu Di trong Phật giáo các bạn. Có 5 tượng Phật, tức là tượng trưng cho 5 vị Phật vị lai. Bên trong là hình tượng của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đó các bạn. Ngôi bảo tháp này có 4 cửa. Mỗi cửa thì người ta tạc hình tượng là một cặp gắn thần Naga để bảo vệ Đức Phật, cũng như bảo vệ cái ngôi tháp đó các bạn. 4 cửa là tượng trưng cho từ bi hỷ xả. Bên Phật giáo Nam Tông thì người ta tạc hình tượng gắn thần Naga, thì nó cũng có nét tương đồng với bên Phật giáo Bắc Tông là cái hình tượng con rồng để bảo vệ Đức Phật và ngôi chùa đó các bạn. Rồi bây giờ chúng ta đi tham quan cái tăng xá của ngôi chùa các bạn. Tăng xá hay còn gọi là cái sala đó các bạn. Sala người tiếng Khmer gọi là sala đó. Sau đây nhiều chó, thấy 4-5 chú chó trong đây nè, đi vô không biết có sao không đây. Thấy có một anh đang nằm ngủ, né chắc ăn. Đi lối này. Các bạn nhìn trên trần thấy còn nguyên xi măng, chắc lẽ là nơi đây xây dựng chưa hoàn chỉnh. Đây là hình tượng của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Bên Nam Tông thì chỉ có hình tượng Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thôi, không có Phật A Di Đà và cũng không có Bồ Tát nha các bạn. Có lẽ là xây dựng chưa hoàn chỉnh, mình thấy còn xi măng. Đây là bàn thờ Tổ quốc đó thôi, các bạn thấy có ảnh Bác Hồ.
Ở đây ta cất giữ những cái đồ lưu niệm của chùa, rồi cũng là nơi tiếp khách nha các bạn, khách với lại nơi nghỉ ngơi của các tăng. Quay phim được không con? Rồi cảm ơn. Dạ đã nổi đâu, con dẫn chú đi. Được các em bé dẫn đi xem đá nổi. Đi con. Đây cũng thờ Phật Thích Ca. Bên đây đồng bào Khmer thì theo Nam Tông. Đá nổi ha con. Đá được thỉnh từ Campuchia vào lúc 12 giờ 45 phút giờ khuya, tức là nửa đêm, ngày 17 tháng 1 năm 2018, nặng 4,2 kg. Đây, cục đá nặng 4,2 kg mà nó vẫn nổi trong nước. Thử rồi nó vẫn nổi hả? Đâu con thử chú coi, con đè xuống đây coi nó rồi từ từ nha, rồi buông từ từ nha để nó nổi trong bể kiến. Rồi cảm ơn. Ủa nghe nói tới 2 cục, mày thấy có 1 cục vậy con? Vậy hả? Đâu cục nữa? Đâu chỗ nào đâu? Cái cục này ta vớt lên đó hả? Đây cục nữa. Cục này nhỏ hơn cục kia phải không? Cục này 3 kg mấy hả? Cục kia 4 kg 2 hả? Rồi cảm ơn các con nha. Đây có đá nổi đây con. Đá nổi đó. Đá 4 kg 2 nổi, đợi nước nổi 5 năm rồi đó. Cái cục kia là 3 kg mấy hả chú? 4 kg 2 hết. 4 kg 2 hết hả? Vậy hả? Chị bệnh nhức đầu nhức lưng rồi đó. Nổi lên. Đá nổi trong chìm đó. Người ta để mấy hạt cái lợi ở trong đó hả chú? Để con quay gần chút. Tới khi chụp hình gì đó chị cho. Dạ. Xá lợi này của ngài Sivali, tức là tôn giả Sivali đệ nhất Tài Lộc, đúng không chú? Đây là Sivali là đệ nhất Tài Lộc hả chú? Sivali. Còn đây là xá lợi của Đức Phật. Cái lợi tóc hả chú? Cái này tóc hả? Đây là tóc nè, đây là tóc của Đức Phật nè. Đây xá lợi toàn thân của Đức Phật. Trời quý quá vậy thôi, có xá lợi Phật ở đây là quý quá rồi. Quý quá trời quý luôn rồi. Xá lợi Phật, xá lợi toàn thân. Ngày Sivali ở dưới này nè. Đây cũng xá lợi ngày Sivali. Sivali là đệ nhất tài lộc, giống như là mình ở đây người Hoa ta sợ thờ thần tài vậy đó. Sivali là đệ nhất tài lộc mà. Bên đây thì Nam Tông thì chỉ thừa nhận Đức Phật Thích Ca thôi, còn không có A Di Đà với Bồ Tát. Nam Tông Phật thì 2 nhánh Bắc Tông với nhánh Nam Tông, mà cũng có duyên đó chú. 2 nhánh này gặp nhau ở Việt Nam mình. Xuất phát từ Ấn Độ mà đi cho 2 nhánh đã về Việt Nam gặp nhau ở đây. cũng có duyên đó, vậy thì Việt Nam mình có phước á. Tôi thì con ở chùa. Dạ. Dạ. Thật nè. Chú giữ đá nổi hả? Dạ. Tôi thì người Nam lại thì tôi nói tiếng Nam. Dạ. Me lại đi chùa Me. Dạ đúng rồi. Nam Tông à. Nam Tông. Tôi nói tiếng Nam Tông. Chú nói sao là ai có đau nhất là xin nước Phật. Xin Đức Phật mình thoa lên chỗ đau nhất hả? Chỗ đau nhất thoa cho. Vậy đó à? Cái này là thần linh của xá lợi Phật đó. Dạ. Đá này nè. Dạ. Bởi Phật tử lại không biết cái tôi mà hướng dẫn á. Dạ. Tôi hướng dẫn cho Phật tử biết có người vậy thỉnh nước về. Dạ.
Mình nói ở nhà có ai bệnh hoạn đau nhức gì đó, tỉnh nước về để cho tao thích. Mình xin tỉnh nước về đó, mình cũng đốt nhang, mình giấy tên tuổi của mình để cho Phật biết mà. Dạ, dạ. Phật độ cho ha. Phật độ cho. Dạ. Mình tin lòng Phật thì Phật độ. Con cũng người ở Sóc Trăng này mà con cũng ngạc nhiên một điều là đến đây con mới biết là có ở đây có xá lợi Phật, con có ngạc nhiên á, thật sự con ngạc nhiên luôn á. Mới có 5 năm 2018. Dạ, với lại có xá lợi của ngài Sivali luôn. Có. Dạ. Bởi vì xá lợi Phật rất là quý. Quý lắm mà. Dạ, rất là quý, thành ra là Phật Thích Ca, Phật Mâu Ni, Phật ấy không à. Dạ. Đây là có lợi Phật. Cũng như lắm, cũng nhiều lợi cũng. Cái giường Phật nằm, bả nằm, ổng nằm đó là 72, lấy 9. Dạ, lấy 9. Dài 72 mét. Dài 73. Dài 73 à. Cái sàn cũng như cái giường bả nằm đó là 72, Ừ. 9. Dạ, dạ. Vậy là theo con biết là cái tượng Phật nhập Niết Bàn là dài nhất Việt Nam, bây giờ chú nói là dài nhất châu Á luôn hả? Dài nhất châu Á rồi. À. Lớn nhất. À, Ở đây cũng có Phật nằm vậy mà nhỏ nhỏ thôi à. Dạ, dạ. 3 mấy 4 chục thước. Đây 63 mét. Dạ. Khởi công mùng 9 tháng 9. Dạ. 1919. Rồi hoàn thành năm nào chú? Hoàn thành năm Covid, năm nay 3 năm rồi đó. À, vậy là năm 20. 20 á. Dạ. Ông tôi là sơn ấy rồi năm 20 rồi Covid rồi bị ngưng hết 1 năm. Dạ, dạ, bị Covid 2 năm nữa, bên 2 năm Covid 19 20 21 gì đó. Ngưng có 1 năm. Dạ. Sạn đi ở đó cô. Hả? Sạn đi ở đó. Thật đó hả? Đó thật, có lợi. Có lợi thật đó. Có lời đó hả? Nó đi chứ. Đây nè em để em chỉ cho ha. Đây là cái xá lợi Phật nằm ở trong cái mấy cái lọ này nè. Tóc của Đức Ngài Một Kiền Liên á cũng là đệ tử Đức Phật, nhưng mà ngài Một Kiền Liên được mệnh danh là đệ nhất thần thông, tức là mỗi ông có một biệt tài riêng. Ngài Sivali nè. Ngài Sivali này là mình niệm danh hiệu ngài đi là giống như là ông thần tài á. À, thần tài á. Ông tài lộc, đại nhất tài lộc, ông phước báo lớn. Dương thấy nhớ ở xã này Dương thấy đó. Ừ. Chị ở đâu đi hành hương ở đây vậy? Dạ, cũng có ở Buôn Ma Thuột ạ. Hả? Lần đầu tiên ở Buôn Ma Thuột được về đây tham quan cái ngôi chùa cổ này. Ừ. Thật là vào đây gặp hiến nọ thang ngọt mấy kia thứ cụ. Dạ. Vậy là chị ở Buôn Ma Thuột. Dạ. Nhưng mà gốc là người Huế đúng không? Dạ, gốc là người Nam Đan. À đúng rồi, miền Trung, cái giọng nói là biết miền Trung. Quê Bác ha, Nam Đàn quê Bác ha. Gốc quê bạn. À. À, chú nói cái cây này là người ta khắc 12 con giáp đấy hả? Đây là bên mặt này nè. À, mặt này bên đây bề lưng đấy hả? Bên đây là trái. À, bề trái. Chim không? À, tức là cái gốc này là chú nói là cái gốc này cổ thụ 400 năm hả? 400 năm đó. À. Đây, Quay ngược lại thì nó hơi tối chút. Đây con gà ha. Tức là 12 cái đại diện 12 giáp con gà. Đây nè. À. Sủ dẫn đầu á. À, đây tí đây. Tí đây, chuột đây rồi sủ đây. Rồi dần đâu? Dần đâu rồi? Dần đây à, con cọp đây dần đây. Đây hơi ngược sáng này nó không ấy. Dần mão con thỏ đúng rồi, người ấy là người Khmer là con thỏ, là không có con mèo mà con thỏ. À, là con thỏ đây. Thìn, gồng thìn là gồng ở trên kia. Thìn tỷ đâu ta, đây gắn đây. Tỷ ngọ đâu? Ngọ đây, con ngựa đây. Rồi mùi con dê đâu chú? Đâu? À, con dê. Đây, con dê đây. Sư phụ đây nè. Sư phụ nè. Ngọ mùi thân con khỉ đây. Dậu con gà đây, đúng rồi, con gà. Rồi tuất
Tuất đây là Tuất đâu chú? đây. Đây Tuất đây. Rồi hợi con heo. Hợi đây. Hợi đâu? Đây là một con. Đâu chú? Trời ơi, ông đây nè, ông nằm dưới đây. Rồi. Tức là cái cây này nè, nó tuổi đời nó khoảng 400 năm. Rồi người ta cắt một cái cây nguyên khối vậy đó, 12 con giáp có đủ luôn. Con nó tuổi màu. Tuổi mão thì con mèo là con thỏ nè, đây con mèo là con thỏ nè chị. Con thỏ tức là người Hoa với người Khmer là không có con mèo mà là con thỏ. Người Hoa với người Khmer là không có con mèo nha, mà là con thỏ ha. Công phu ha. Sau khi vào chánh điện chiêm bái Phật, đảnh lễ xá lợi, tìm hiểu về hai hòn đá nổi, rồi cầu mong quốc thái dân an, gia đình bình an, bản thân may mắn tài lộc. Giờ chúng ta đến tham quan tượng Phật Thích Ca Mâu Ni nhập niết bàn lớn nhất Việt Nam nha các bạn. Theo như lời người quản lý nơi chánh điện thì tượng Phật này lớn nhất châu Á. Thông tin đó mình chưa kiểm chứng nên không dám khẳng định. Chỉ biết đây là tượng Phật lớn nhất Việt Nam cho đến thời điểm hiện tại. Mình xin thông tin thêm nha các bạn. Tượng Phật này là dài 63 m, cao 22,5 m, nặng 490 tấn. Tượng được khởi công xây dựng vào ngày mùng 9 tháng 9 năm 2019, tức là tính âm lịch đó các bạn. Và hoàn thành vào năm 2021. Đây là tượng gắn thần Naga. Giờ chỉ hơn 10 giờ thôi, nhưng mà các bạn cũng thấy khách hành hương cũng khá đông. Đến đây các bạn thỏa sức chụp ảnh, check in, mang về một bộ album ảnh tuyệt đẹp bởi cảnh sắc độc đáo, ấn tượng tại nơi đây. Cái đoàn khách tham quan này là do công ty phân bón Cà Mau tài trợ, tức là cái nhà máy khí điện đạm Cà Mau đó các bạn. Chị khách hành hương này đang làm lễ đảnh lễ Đức Phật đó các bạn. Hôm nay không khí cũng thấy rất là náo nhiệt. Phía dưới thần tượng này thì có 5 gian phòng dùng để làm cái sala, tức là tăng xá đó. Rồi làm giảng đường, tức là đạo tràng đó các bạn, nơi nghỉ ngơi cho du khách dân dân. Đến nay thì cũng xây dựng chưa xong, còn đang hoàn thiện. Cặp gắn thần nó ra. Bên Nam Tông thì gắn thần bảo vệ Đức Phật, bảo vệ chùa. Tương đồng với bên Bắc Tông là rồng. Rồng là bảo vệ Đức Phật, bảo vệ chùa. Anh ở đâu đi hành hương đây anh? Ở anh đây hả? Tôi cũng ở đây. Đây dưới chân tượng của tượng Đức Phật Thích Ca nhập niết bàn. Đây là bàn chân của bức tượng. Bàn chân. Toàn cảnh của ngôi chùa.
Màu này là tượng trưng cho cờ Phật giáo của thế giới nha các bạn, tức là xanh đậm, đỏ, trắng, vàng và cam. Thân tượng cao 22 m. Tính từ thân tượng chứ không tính từ mặt đất. Mặt đất là dưới, còn cái sàn nhà dưới kia nữa. Tính luôn cái sàn nhà thì cao cũng khoảng gần 30 m. Phật Thích Ca nhập Niết Bàn. Đây công trình này đang xây dựng, chưa hoàn thiện. Có thể là cái tăng xá, sala hoặc là chánh điện, chưa biết, mình đang chưa thông tin. Những cái đoàn hành hương của Cà Mau như biển số của Sài Gòn. Ra đi phía sau cái bức tượng. Pháp Luân. Đây có cửa sổ. Bên trong ta để kho đồ, vật liệu xây dựng. Nền người ta lót đá hoa cương. Loại hoa cương này là đá xà cừ. Đá xà cừ, toàn bộ đá xà cừ hết. Đây cái chân của bức chân của chân tượng của Đức Phật. Ngón cái 1 gang, 2 gang, 3 gang, ngón cái dài khoảng 6 tấc, hơn 6 tấc chút. Xin lỗi mình nói nhầm, ngang ngón cái chứ không phải chiều dài. Xung quanh người ta trồng sen nhiều quá. Sen này sen lấy ngó các bạn. Sen lấy ngó thì cái hoa nó màu đỏ, còn sen lấy củ thì nó hoa màu trắng. Đây là toàn bộ sen lấy ngó. Hủ
hủ tiếu 20k, bánh canh 20k, gỏi cuốn. Đây người ta cho thuê trang phục của đồng bào Khmer. Các bạn có nhu cầu thuê thì ra đây. Đây hình tượng vườn nai, nơi Đức Phật nói thời Pháp đầu tiên. Đây là cờ Phật giáo. Cờ Phật giáo này thống nhất chung trên toàn thế giới. 5 màu: xanh đậm, đỏ, trắng, vàng và cam. Trên đây có tượng Đức Phật Thích Ca. Hiện tượng là gắn thần Naga chứ không phải là rồng nha các bạn. Gắn thần. Thưa các bạn, thời lượng video đến đây xin phép được kết thúc. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video này. Chúc các bạn thân tâm an lạc, vui vẻ bình an, làm ăn phát tài phát lộc, an khang thịnh vượng. Xin tạm biệt.